Các bạn, hôm nay cùng tô bức tranh này với mình nhé. Đầu tiên mình sẽ tô bụi cây màu xanh. Đồ nữa này mình sẽ tô màu xanh đậm. Tóc sẽ tô màu đen. Khăn này sẽ tô màu nâu. Quần sẽ tô màu xanh. Quần sẽ tô màu cam này. Cá mình sẽ tô màu vàng. Cần này mình sẽ tô màu tím. Cho con mũi sẽ tô màu đỏ. Xong mình sẽ có màu xanh. Vậy là mình đã tô xong rồi, hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo nhé.